Xin chào quý vị, chào mừng quý vị đến với chương trình Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ở những bài trước, Dr. Vet cũng đã giới thiệu đến quý vị một số bệnh phổ biến trên thỏ như bệnh tụ huyết trùng, bệnh xuất huyết thỏ hay bệnh nấm ghẻ. Và hôm nay, Dr. Vet sẽ cùng quý vị tìm hiểu thêm một bệnh nữa cũng khá phổ biến trên thỏ, đó là bệnh viêm mũi trên thỏ. Vậy mời bà con chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm hiểu những nguyên nhân gây ra bệnh viêm mũi trên thỏ. Một, nguyên nhân. Viêm mũi là tình trạng viêm màng nhầy ống mũi, có thể do nhiều nguyên nhân khác nhau. Trong điều kiện bình thường, niêm mạc đường hô hấp thỏ luôn tồn tại những vi khuẩn tiềm sinh như Pasteurella, Bordetella. Nếu gặp các điều kiện thuận lợi thì có thể dẫn đến bệnh viêm mũi trên thỏ. Vậy, điều kiện thuận lợi nào thúc đẩy vi khuẩn phát triển và gây bệnh viêm mũi? Thứ nhất, yếu tố thời tiết thay đổi đột ngột vào những thời điểm giao mùa hoặc thời tiết quá nóng như thời tiết mùa hè hoặc thời tiết quá lạnh trong mùa đông. Thứ hai, yếu tố chuồng trại không phù hợp như chuồng trại không thông thoáng, vệ sinh kém dẫn đến bụi bẩn hoặc nhiều lông rụng trong chuồng nuôi, không được khò hay xử lý sạch sẽ. Thứ ba, phương thức quản lý và chăm sóc như chế độ dinh dưỡng, chăm sóc, nuôi dưỡng kém, thỏ bị stress do vận chuyển đường dài, thỏ bị tổn thương niêm mạc mũi do các tác động cơ học. Thứ tư, do kế phát từ các bệnh khác làm sức đề kháng của thỏ giảm, thuận lợi cho vi khuẩn phát triển gây bệnh. 2. Triệu chứng, biểu hiện toàn thân, thỏ sốt, khát nước, mức độ sốt tỷ lệ thuận với phản ứng nghiêm trọng của bệnh. Thỏ kém ăn, bỏ ăn, lông xù, thường lấy hai chân trước lau mũi, quan sát ta thấy phía trong của hai chân trước thỏ cũng bị ướt, bẩn. Biểu hiện đường hô hấp, thỏ ho, hắt hơi, chảy nước mũi, mới đầu thường thấy nước mũi ít trong, làm ướt và bẩn lông xung quanh mũi. Nước mũi chuyển trạng thái từ loãng sang đặc và đục dần, trường hợp nặng nước mũi còn lẫn các chất của dịch viêm chuyển thành màu trắng đục hoặc vàng. Nếu không có sự quản lý tốt và điều trị kịp thời thì thỏ bị nặng có thể chuyển xuống đường hô hấp dưới, viêm phổi, viêm phế quản, thậm chí thỏ có thể kế phát sang các bệnh khác dẫn đến tử vong ở cá thể đó. Thứ ba, phòng bệnh. Thực hiện công tác vệ sinh, quản lý và chăm sóc khoa học, đảm bảo chuồng nuôi sạch sẽ, ấm về mùa đông, thoáng mát về mùa hè, chuồng nuôi thông thoáng khí, tránh gió lùa. Lông thỏ rụng được xử lý định kỳ theo quy định. Khi vận chuyển thỏ để nhập vào trại, cần có một quy trình chuẩn bị kỹ từ việc tăng cường sức đề kháng cho thỏ vào trước đó cho đến phương tiện vận chuyển đảm bảo phù hợp. Ngoài ra, có thể sử dụng các liệu trình an thần cho thỏ bằng Sila để có thể đảm bảo hiệu quả chống stress tốt nhất. Cho thỏ ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng, định kỳ bổ sung vitamin tổng hợp để giúp thỏ tăng sức đề kháng. Quý vị có thể bổ sung thêm Vitac 10% của VB Pharma hoặc GCKC của Samai để tăng sức đề kháng cho thỏ. Đặc biệt, nên bổ sung các loại kháng sinh có hoạt phủ rộng như Dimosan VKS, Docin 200 trộn với liều phòng đồng loạt cho thỏ khi chuẩn bị có những thay đổi về thời tiết. Định kỳ phun thuốc sát trùng chuồng trại để tiêu diệt mầm bệnh, dùng các thuốc sát trùng an toàn với vật nuôi như Iodina còng của VB Pharma hoặc Deson Super của Interchemi Hà Lan. Thứ tư là trị bệnh. Cần vệ sinh sạch sẽ mũi cho thỏ giúp thỏ dễ thở. Nếu bị ít thì quý vị có thể làm sạch mũi bằng nước muối sinh lý 0,9% hoặc có thể nhỏ thuốc nhỏ mũi có thành phần như gentamicin, nhỏ vào mũi cho thỏ từ 5 đến 7 ngày. Về kháng sinh, trường hợp thỏ bị nhẹ vẫn có thể ăn uống bình thường thì chúng ta có thể sử dụng các dòng kháng sinh dạng bột hoặc là dạng nước để pha vào thức ăn nước uống cho thỏ như là Docin 200 VKS, Dosi 200 hoặc Glocon 20 Orange của VB Pharma. Trường hợp bệnh nặng hơn, thỏ ăn ít hoặc bỏ ăn, bà con có thể sử dụng các dòng kháng sinh dạng tiêm như Glolide LA hoặc Glotin Inji của VB Pharma hoặc Interspectin L hoặc là Macrolan 200 theo liều khuyến cáo cho heo. Kết hợp tiêm thuốc bổ tăng sức đề kháng cho thỏ như Butavit 100 hoặc Energin 300 của VB Pharma hoặc Introvit Butasan 100 của Interchemi Hà Lan. Các thuốc hỗ trợ khác như thuốc hạ sốt Paramon 200 VKS, Ketoprofen. Vừa rồi, Dr. Vet đã giới thiệu đến quý vị bệnh viêm mũi trên thỏ. Rất mong nhận được thêm những chia sẻ và góp ý của quý vị. Chúc quý vị chăn nuôi thành công. Xin chào và hẹn gặp lại!